Chào mừng bạn đến với kênh Mẹ vào bếp. Hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn cách làm món bánh mì viên bơ đường. Đây là một món ăn vặt rất ngon và được rất nhiều người yêu thích. Nếu bạn yêu thích món ăn này, hãy cùng làm với mình nhé. Nguyên liệu chuẩn bị gồm bánh mì, đường, chúng ta sẽ chọn loại đường vàng, bơ. Chúng ta bắt đầu làm nhé. Trước tiên chúng ta sẽ sơ chế bánh mì. Và các bạn chuẩn bị một cái kéo. Sau đó chúng ta sẽ cắt những lát bánh mì này thành từng thỏi thật đều nhau. Chúng ta sẽ cắt lần lượt như vậy cho đến hết số bánh mì. Tiếp theo chúng ta sẽ cắt những thỏi bánh mì này thành từng miếng vuông nhỏ đều nhau. Và chúng mình cũng làm lần lượt như vậy cho đến hết số bánh mì này. Bánh mì đã xong và bây giờ chúng mình sẽ đem đi để rang nhé. Tiếp theo các bạn sẽ chuẩn bị một chiếc chảo nóng như thế này. Sau đó chúng ta đổ toàn bộ phần bánh mì vừa cắt miếng vào và đảo thật đều tay để cho bánh mì vàng giòn nhé. Khi chúng ta rang thì các bạn vặn nhỏ lửa xuống, không nên để to. Như vậy thì bánh của chúng ta sẽ bị cháy và sẽ không ngon và nhìn cũng không đẹp mắt. Khi bánh đã vàng đều và chúng ta cầm thử một miếng lên, bóp nhẹ thấy giòn như thế này là được các bạn nhé. Khi bánh giòn thì chúng ta sẽ đổ phần bánh này ra đĩa. Tiếp theo chúng ta sẽ cho chảo lên và chúng ta sẽ đổ đường vàng vào. Sau đó cho thêm vào đây một chút nước để cho đường khỏi bị cháy. Các bạn sử dụng đường trắng cũng được, nhưng chúng ta sẽ thắng vàng lên để cho bánh có màu đẹp hơn. Khi đường sôi và tan hoàn toàn thì chúng ta sẽ cho bơ vào, đảo tiếp. Khi bơ tan hết thì chúng mình sẽ đổ phần bánh vừa rang vàng ban đầu vào và chúng mình đảo đều tay tiếp. Ở công đoạn này các bạn vặn nhỏ lửa xuống để cho đường kết tinh và không bị cháy nhé. Khi đường đã kết tinh và miếng bánh khô như thế này thì chúng mình sẽ đảo ở trên bếp thêm một lúc nữa để cho bánh khô hoàn toàn. Sau đó chúng ta sẽ đổ ra một cái rổ có lót giấy tấm dầu để cho bánh khô hoàn toàn và không bị ướt. Nhìn những bánh ngon quá các bạn, rất là thơm mùi bơ. Và bây giờ mình sẽ thưởng thức thành phẩm. Miếng bánh rất là vàng và bám đều bơ và đường trên bề mặt, rất là giòn đúng không các bạn ạ. Mình sẽ thử ăn xem thế nào nhé. Mời các bạn. Bánh rất ngon các bạn, giòn tan ở trong miệng, hòa quyện với mùi thơm của bơ và ngọt dịu của đường, tạo nên một món ăn rất tuyệt. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thấy hay, hãy like và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video mới nhất từ mình nhé. Chúc các bạn thành công và hẹn gặp lại các bạn ở video lần sau.